Xin chào, lại là Ngốc đến từ Kiến thức Dạo đây. Và bài học ngày hôm nay Ngốc muốn gửi đến cho các bạn đó là bài học về đầu tư, cụ thể là đầu tư crypto và chứng khoán. Bài học hôm nay có tên Three Arrows Capital và 3 bài học sử dụng đòn bẩy trong đầu tư tài chính. Nào, hãy cùng bắt đầu. Blockchain, crypto là những thuật ngữ không còn xa lạ đối với nhà đầu tư trong kỷ nguyên mới, với hàng loạt những biến động khủng của công nghệ và tài chính. Rất nhiều nhà đầu tư đã phất lên chỉ cần 1 đến 2 tháng, thậm chí là vị thế của họ trong xã hội đã thay đổi khi tham gia vào thị trường tài chính 4.0 này. Tuy nhiên, không ít nhà đầu tư, thậm chí là những quỹ lớn trên thị trường này đã và đang hứng chịu những đau đớn khá lớn. Câu chuyện từ quỹ đầu tư Three Arrows Capital sau đây là một ví dụ điển hình cho vấn đề trên. Đầu tiên, hãy cùng Ngốc tìm hiểu về Three Arrows Capital nhé. Three Arrows Capital được thành lập vào năm 2012 bởi Chu Su và Carl Davis, có trụ sở chính tại Singapore, nổi lên với nhiều thương vụ đầu tư giá trị cực kỳ lớn vào tài sản kỹ thuật số. Năm ngoái, ông Chu Su từng dự đoán rằng đồng tiền số lớn nhất thế giới, đó là Bitcoin, sẽ đạt 2,5 triệu USD một đồng. Nhưng vào tháng 5 năm nay, khi thị trường tiền số bắt đầu suy thoái, Chu đã thừa nhận trên Twitter rằng luận điểm của mình đã sai một cách đáng tiếc, theo VN Express. Vậy tại sao một quỹ đầu tư lớn và có danh tiếng như Three Arrows Capital lại bất ngờ ngã ngựa trên thị trường crypto? Câu chuyện bắt đầu từ ngày 14 tháng 6 khi Chu Su, giám đốc điều hành và nhà đồng sáng lập của Three Arrows Capital, bất ngờ xóa tài khoản Instagram và im hơi lặng tiếng trên Twitter, làm rộ lên tin đồn vỡ nợ của 3AC. Theo các chuyên gia trên thị trường crypto và các tài khoản Twitter lớn trên thị trường đã nhận định, sự kiện dâm mạnh của Luna USD đã khiến tài khoản của Three Arrows Capital bốc hơi hơn 600 triệu USD. Hơn thế nữa, quỹ đầu tư này đã có động thái qua mặt nhiều nhà đầu tư và các quỹ lớn khác khi dùng số tiền vay mượn từ họ để đi đầu tư tiếp vào Anchor mà không thông báo đến bất kỳ ai. Không dừng lại ở vấn đề thua ở game Luna, việc phá sản của một quỹ đầu tư có vốn hóa lên đến 18 tỷ USD này còn đến từ việc sử dụng đòn bẩy tài chính không hiệu quả. Điều này bắt đầu qua việc lấy khoản vay Ethereum của 3AC ở một công ty tài chính này để thế chấp cho một công ty tài chính khác và lặp lại hành vi này nhiều lần để mong gỡ lại những gì đã mất. Tuy nhiên, việc thị trường crypto liên tục sụp đổ dẫn đến giá Bitcoin và Ethereum giảm đến chóng mặt, một lần nữa khiến Three Arrows khốn đốn. Cuối cùng, điều gì đến cũng đến khi mới đây công ty môi giới tài sản kỹ thuật số Voyager Digital đưa ra thông báo rằng Three Arrows Capital không thể chi trả nổi cho khoản vay lên đến 350 triệu USD bằng stablecoin được gắn với USD, USDC và 15.250 Bitcoin trị giá khoảng 323 triệu USD theo giá hiện hành vào những ngày cuối tháng 6. Vậy thì từ câu chuyện phá sản của Three Arrows Capital, nhà đầu tư có thể rút ra được bài học gì cho mình? Hãy cùng Ngốc tìm hiểu nhé! Đòn bẩy tài chính là giải pháp hữu hiệu hỗ trợ nhà đầu tư sở hữu nhiều hơn các sản phẩm tài chính như chứng khoán, forex, đồng tiền crypto, v.v. với một số vốn thấp hơn rất nhiều giá trị thật của chúng. Ví dụ đơn giản của việc sử dụng đòn bẩy tài chính là bạn đang có 100 triệu đồng và cổ phiếu A được niêm yết trên thị trường chứng khoán với giá 100.000 đồng. Lúc này có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp 1, nếu bạn không vay công ty chứng khoán thì với số tiền hiện có, bạn chỉ có thể sở hữu được 1.000 cổ phiếu của công ty A, không kể đến phí giao dịch và thuế, v.v. Trường hợp 2, nếu bạn dùng chính 1.000 cổ phiếu đó để làm tài sản thế chấp để vay công ty chứng khoán thêm 100 triệu đồng nữa, lúc này bạn nợ công ty chứng khoán 100 triệu đồng và sở hữu 2.000 cổ phiếu của công ty A. Việc bạn vay tiền từ công ty chứng khoán để sở hữu nhiều cổ phiếu hơn là bạn đã áp dụng đòn bẩy tài chính. Dân tài chính hay gọi đó là vay margin. Thông thường thì mỗi công ty chứng khoán sẽ có một danh sách riêng những cổ phiếu nào được cấp margin và cấp với tỷ lệ bao nhiêu cho mỗi cổ phiếu nhất định. Tuy nhiên, tỷ lệ margin cũng không quá cao và khó có thể gấp 10 lần tài khoản của bạn.
Trường hợp này ngược lại ở thị trường crypto khi mà các đồng coin có thể tăng lên gấp nhiều lần trong thời gian ngắn. Điều này đồng nghĩa với việc tỷ lệ margin được cấp cho nhà đầu tư sẽ cao hơn, có thể lên đến 50 lần hoặc 100 lần tùy sàn giao dịch. Quay trở ngược lại với câu chuyện của Fidelity Capital thì họ sai ở đâu? Họ sai ở cái việc là họ dùng đòn bẩy tài chính liên hoàn một cách không hiệu quả. Sau sự việc mà mất 600 triệu USD trong tài khoản thì dường như là BAC vẫn chưa rút ra được bài học kinh nghiệm cho mình. Trái lại thì họ tiếp tục cuộc chơi, lần này là với đồng Ethereum. Thì họ cứ nghĩ là Ethereum thì cũng là một đồng lớn, ít ra cũng đứng thứ hai trên thị trường, nên cái việc mà nó sụp đổ thì hoàn toàn không thể. Và tiếp tục theo chiến lược đầu tư đưa ăn cả ngã về không, khi mà họ lấy những cái khoản vay của mình đi thế chấp ở các công ty tài chính và quỹ lớn khác, và lặp lại cái điều này nhiều lần ở những công ty như là BlockFi, FTX, Deribit và BitMEX và Boom. Thị trường crypto sụp đổ, nhớ không lầm là khoảng từ tháng 5 đến tháng 6, cuối tháng 6 thì thị trường sụp đổ một cách bất ngờ khi mà Bitcoin giảm xuống hơn 70% giá trị của mình. Điều tương tự cũng xảy ra với Ethereum, đồng mà BAC nắm giữ và sử dụng nhiều margin nhất. Chính vì thế mà các ông lớn đã cho BAC mượn thì lúc này phải đóng vị thế của BAC và yêu cầu họ thanh toán ngay lập tức những khoản vay. Thì các bạn biết rồi đó, một cái đồng mà nó giảm xuống 70% thì có Chúa mới cứu được BAC. Bài học thứ hai mà Ngốc muốn nhắc tới ở đây đó là phải có chiến lược bảo toàn vốn hiệu quả. Margin đó là một con dao hai lưỡi, vì thế khi sử dụng margin, nhà đầu tư cần tính toán chính xác nhất số tiền vốn, số tiền mình có sau khi nhận được margin và lãi vay margin để có kế hoạch bảo toàn vốn hiệu quả. Ví dụ như trên thị trường chứng khoán Việt Nam HSC, lãi suất margin được tính trung bình là 0,04% một ngày, tức là lên đến 14,5% một năm. Đây là mức lãi suất khá lớn, gấp đôi tiền tiết kiệm ngân hàng. Nếu như bạn muốn mở một tài khoản chứng khoán tại HSC, hãy click vào đường link được ghi ở phần mô tả của video này. Quay trở lại với việc vay margin, nếu như HSC chấp nhận cho bạn vay nhân 2 tài khoản, tức là lúc này cổ phiếu mà bạn muốn vay margin có tỷ lệ cho vay là 50%. Với số tiền vay 100 triệu đồng thì số vốn bạn sở hữu là 200 triệu đồng. Nếu trường hợp bạn lỗ 15% trên thị trường trong vòng 1 năm, sau đây là những kết quả bạn phải gánh chịu. Đầu tiên, bạn phải trả cho công ty chứng khoán 14,5 triệu đồng, tương đương với mức lãi suất 14,5% một năm. Thứ hai, bạn phải trả tiền thua lỗ 15%, tương đương với 30 triệu đồng, vì lúc này số vốn bạn nắm giữ là 200 triệu chứ không còn 100 triệu nữa. Thứ ba, bạn phải trả cho công ty chứng khoán số vốn vay 100 triệu đồng đã vay. Thì với số vốn 100 triệu đồng ban đầu, khi lỗ 15% thì nhà đầu tư sẽ mất số tiền tương đương với 44,5 triệu đồng, tương đương với 44,5% số tiền mà nhà đầu tư có ban đầu. Khá đầu đấy. Nếu như trường hợp ngược lại thì sao nhỉ? Lãi 15% có vẻ đậm đấy. Không đâu, nếu mà bạn lãi 15% thì sau đây là những gì bạn đạt được. Lúc đó thì số tiền lãi của bạn là 30 triệu đồng tính trên số vốn 200 triệu, cả vốn chủ và vốn vay margin. Bạn phải trả cho công ty chứng khoán 100 triệu đồng tiền vốn đã vay. Tiếp theo đó bạn phải trả tiếp cho công ty chứng khoán lãi suất 14,5 triệu đồng, tương đương với 14,5% một năm. Và lúc này tính đi tính lại thì bạn cũng chỉ lãi được 15,5 triệu đồng, tương đương với 15,5%. Vì thế, kế hoạch bảo toàn vốn hiệu quả nhất trên thị trường chứng khoán đó là nếu như bạn không đạt được tối thiểu 15% một năm, bỏ 100 triệu, lãi 15 triệu thì bạn đừng nên vay margin. Tiếp theo, đối với thị trường crypto thì nó khác xa với thị trường chứng khoán, khi mà các công ty crypto có thể sẵn sàng cho bạn vay margin lên gấp 20, gấp 50, thậm chí là gấp 100 lần số tiền của bạn bỏ ra. Thì ở đây Ngốc xin mạn phép được lấy ví dụ cụ thể là mức lãi suất cho là bằng với thị trường chứng khoán đi, là 14,5% một năm đi. Và bạn được gấp 20 lần tài khoản của mình, có nghĩa là bỏ 100 triệu mà được 2 tỷ đó.
Thì tính sơ sơ thôi thì cái số tiền bạn phải trả mỗi năm cho tiền lãi và tiền gốc vay là đâu đó tầm 175 triệu 500 ngàn rồi. Thì điều đó dẫn tới việc là cháy tài khoản rất cao do tiền lãi lúc này đã vượt quá số vốn mà bạn đã bỏ ra ban đầu. Trong khi đó thì thị trường coin thì bạn biết rồi, nó có thể giảm một lúc 4 lần, 5 lần, thậm chí 10 lần so với giá ban đầu. Nhưng đâu đó nó cũng có thể tăng gấp 10 lần so với giá ban đầu. Vì thế đối với thị trường crypto, chiến lược bảo toàn vốn an toàn và hiệu quả nhất đó là bạn không được phép lỗ. Và giả sử như bạn lãi 15% thì số tiền lãi bạn nhận được cũng là gấp 20 lần, có nghĩa là 300 triệu. Lúc này bạn chỉ cần trả lãi 175 triệu 500 ngàn cho công ty crypto và bạn nhận được lại về 124 triệu 500 ngàn. Tức có nghĩa với số tiền ban đầu bạn bỏ ra 100 triệu thì bạn sẽ nhận được 224 triệu 500 ngàn. Wow, một số tiền khá khủng phải không ạ? Nhưng kèm với đó là rủi ro cực kỳ cao. Quay trở lại với câu chuyện của Three Arrows Capital đi. Thì cái điểm sai lầm thứ hai của họ ở việc là không có cái chiến lược bảo toàn vốn hiệu quả. Thì như Ngốc nói, ở trên thị trường này cái chiến lược hiệu quả nhất là bạn không được phép thua. Có nghĩa là bạn phải dự đoán được điểm vào và điểm ra của cái đồng coin đó. Ví dụ như bạn mua Bitcoin hoặc Ethereum lúc này, lúc thị trường đang downtrend thì có khả năng là phù hợp. Chứ như AC thì lúc mà mua Ethereum hoặc là mua Luna thì đang ở đỉnh mất tiêu rồi. Và cái chiến lược được ăn cả và ngã về không của họ nó khiến họ sai lầm là giả sử nha, một công ty mà cho họ vay margin nhân đến 20 lần như cách tính ở trên thôi, thì chỉ cần 2 công ty mà call margin họ thôi thì họ gần như là mất trắng, thậm chí là mất gấp nhiều lần số tài sản của họ đang có. Nên bởi vậy cái việc mà họ đăng ký phá sản thì là lẽ đương nhiên thôi, bởi vì họ đã vay margin của không chỉ là 2 mà thậm chí là 4 năm, mà có thể là nhiều hơn nữa. Bây giờ thì vẫn chưa tính hết cái công ty mà họ đã vay margin. Rồi là Buffett biết khi nào thị trường giảm để mà mua, khi nào thị trường tăng để mà bán. Câu chuyện này thì ngày trước thì Ngốc cũng thấy là nó khó thật. Nhưng mà kể từ khi mà biết đến cái công cụ của Trade Expert mang tên là Trade Xmap, thì Trade Expert là một dự án của công ty Vision X cho ra đời để hỗ trợ những anh em trader trên thị trường. Nhưng mà cái phần mềm này cũng có thể hỗ trợ được những cái bạn holder. Thì làm sao để hỗ trợ? Thì phần mềm này đặc thù của nó là có thể vẽ được những đường sóng downtrend, uptrend và vẽ được những cái hộp dự đoán khi nào bắt đầu một đợt sóng downtrend và khi nào bắt đầu được một đợt sóng uptrend. Đồng thời ở trên từng cái điểm nó có đánh dấu là điểm bắt đầu uptrend và điểm bắt đầu downtrend cho các bạn. Thì để biết thêm thông tin chi tiết về phần mềm, hãy truy cập vào đường link ở phía bên dưới phần mô tả của video này nhé. Và bài học cuối cùng dành cho những nhà đầu tư đó là không FOMO quá nhiều vào tin tức hoặc ý kiến cá nhân của một ai đó. Việc đầu tư mà bao giờ đó nó cũng có rủi ro, không ít thì nhiều. Tuy nhiên nếu mà chúng ta không trang bị cho mình những kiến thức từ cơ bản đến nâng cao để có hành trang vững chắc nhất đi vào thị trường này, thì chúng ta rất dễ bị dụ dỗ bởi một ai đó và thậm chí bị thao túng bởi họ. Họ nói cái gì mình cũng nghe, họ đầu tư vào con gì mình cũng đầu tư theo. Và từ đó thì mình sẽ bị lỗ, thậm chí là lỗ rất nặng. Thì đó được gọi là hiện tượng FOMO. Thì cái hiện tượng này được Ngốc nhắc đi nhắc lại rất nhiều trong một bài viết ở trên kênh Kiến Thức Dạo của mình. Ngốc sẽ để đường link của bài viết này ở dưới phần mô tả cho anh chị. Và hiện tượng FOMO này thì nó không chỉ diễn ra ở thị trường crypto đâu, mà trên thị trường Việt Nam, chứng khoán Việt Nam cũng vậy. Khi mà mới đây thì ông Trịnh Văn Quyết, chủ tịch của công ty FLC, người đã từng được đánh giá là giàu thứ 2 trên thị trường chứng khoán, đã phải vào vòng lao lý bởi vì tội danh thao túng thị trường này. FLC thì đâu đó ngày trước cũng được đánh giá là một công ty khá tiềm năng, và thậm chí đâu đó một số thông tin FOMO mọi người rằng
là công ty này có thể tiềm năng vươn xa ra ngoài thế giới nữa, nhưng mà điều gì đến thì cũng đến. Một quả bom nổ chậm và anh em đầu tư vào FLC đã bị ôm cháy nắng, mà kể cả chủ tịch của FLC đã cũng phải vướng vào lao lý. Thì cái bài viết về việc chủ tịch Trịnh Văn Quyết bị bắt cũng vui vui thôi, đến từ bạn admin của hội anti lùa gà chứng khoán đã được Ngốc cập nhật và viết trong phần mô tả của video này, mong mọi người đón xem. Quay trở lại câu chuyện của Three Arrows Capital thì nguồn cơn bắt đầu là do họ bị FOMO bởi Do Kwon, người đã tạo ra cái con Luna mà. Nhắc tới con Luna này thì cay lắm anh chị ạ. Hầu hết những người đầu tư thì ai cũng nghe vào con này, một nền tảng khá là tiềm năng, và thậm chí là có nhiều lúc Do Kwon đã lên trên các diễn đàn về crypto và bày tỏ thái độ với những cái nền tảng khác nữa, và cho rằng những nền tảng khác thì tuổi gì so với nền tảng của Do Kwon. Và Three Arrows Capital có lẽ là đã nghe theo lời FOMO đó, và hậu quả là họ đã mất 600 triệu USD một cách đáng tiếc, và kéo dài sau đó là những sự sai lầm nối tiếp sai lầm dẫn đến việc phá sản của họ. Thì làm sao để chúng ta không bị FOMO vào một số các tin tức có vẻ như là hấp dẫn? Như Ngốc nói ngay từ ban đầu, nếu như chúng ta không trang bị đầy đủ kiến thức từ cơ bản đến nâng cao về thị trường tài chính thì chúng ta rất dễ bị một người nào đó thao túng. Biết được điều đó nên Favis Investment đã tổ chức ra khóa học chứng khoán cơ bản và chứng khoán nâng cao dành cho các anh chị đầu tư. Chi tiết về các khóa học này sẽ được Ngốc để trong phần mô tả của video này, mong các bạn chú ý đón xem. Và đến đây thì thời lượng của video này cũng xin phép được kết thúc. Ngốc hy vọng là với video này đã giúp anh chị hiểu được hơn 3 bài học về việc sử dụng đồng bài tài chính trong đầu tư để đưa ra những quyết định chính xác nhất và đạt được nhiều lợi nhuận nhất trong thị trường chứng khoán cũng như là thị trường crypto. Xin chào và hẹn gặp lại.